Hello, xin chào anh chị và các bạn, chào mừng anh chị và các bạn đã đến với video lần này của mình. Thì video lần này mình xin giới thiệu cho anh chị và các bạn một cái dòng máy khoan rút lõi với hai chức năng vừa cầm tay được vừa cái chân đế được này, như anh chị có thể thấy. Rồi, của thương hiệu DCA với mã sản phẩm là AZZ03-160 nha anh chị nha. Đi kèm với máy thì có rất là nhiều phụ kiện kèm theo, như là một cái tay cầm phụ này cho anh chị nè, tay cầm phụ ha, tay cầm phụ nè, khi anh chị cần dùng khoan bằng cầm tay ha. Rồi, tiếp theo đó là một cái cờ lê này, cờ lê 24, 27 nè, hai đầu nè, để tháo lắp mũi nè ha anh chị ha. Rồi một cái dụng cụ để chúng ta treo xích khi sử dụng trên cao nè, một cái tay cầm nè. Bên cạnh đó dây điện này như anh chị thấy thì cũng khá là to, sử dụng điện 220 anh chị ha, hai chấu. Rồi tiếp theo thì không thể thiếu nè, một bộ than đi kèm nè, và một cái bộ phận để chúng ta gắn cái nước giải nhiệt ha, gắn cái vòi nước giải nhiệt vào máy nè ha. Đó, bình thì mình chỉ có thể chế riêng. Rồi tiếp tục trên đó thì dòng này thì sử dụng cái tay cầm ngòi khác với những cái dòng khoan lõi khác. Thì dòng này nó chỉ khoan được tối đa là 160 ml thôi, nó phù hợp cho anh chị đi công trình ha. Rồi, vận chuyển thì khá là nhẹ luôn anh chị ha, máy này thì vận chuyển khá là nhẹ. Công trình khi anh chị khoan cần cái lỗ chỉ cần 160 độ lại thì dòng này rất là phù hợp, vừa cần chân đế cho độ chính xác cao, vừa cầm tay được ha. Rồi tăng đưa lên xuống cái bộ phận để dựa vào vai để chúng ta đi vào chúng ta khoan cầm tay ha. Đây, lắp lên xuống rất là dễ dàng cho anh chị nè, chỉ cần bóp vào lên xuống thôi ha. Rồi chân đế bên đây thì có 4 tắc kê định vị nè, đây là định vị để cho anh chị cái độ chính xác nó cao ha. Rồi còn tắc kê mà để giữ cái chân khung đó thì anh chị mua thêm cái tắc kê 10 ha, tắc kê 10 đó để gắn vào trực tiếp này. Cái này chỉ một cái thôi ha, còn cái này là để định vị cái kích thước cho nó đúng. Rồi tiếp tục cái đó thì đây phía dưới đây thì gắn mũi khoan lõi thôi ha anh chị ha. Rồi phía bên này nó sẽ có bộ phận gắn chỗ than hai bên nè, đó lắp chỗ than nè. Sẵn trong máy là có một bộ rồi nha anh chị nha, còn đi kèm với máy nữa thì có một bộ tua nè anh chị nè. Rồi con này thì sử dụng cái vòng tua nó đạt tới 1900 vòng trên phút, với công suất nó lên tới là 1800W nha anh chị nha, rất là mạnh ha, dùng điện 220. Đó, những cái tính năng, những cái thông số cơ bản ha. Sử dụng mũi thì mình đã nói là mũi 160 là tối đa anh chị ha. Sản phẩm là AZZ03-160 này. Đó. Rồi bên đây thì phía bên máy đây anh chị ha, xoay lại. Rồi nó khá là nhẹ thôi, con này thì rất là nhẹ rồi. Logo được in dập nổi nè, như anh chị thấy nè. Bên đây nè sẽ có tay phồng, tay cầm nè, có bóp công tắc và khói công tắc khi chúng ta khoan lâu ha. Rồi lên xuống tăng đưa mình có thể đổi qua hai đầu luôn nha, hai đầu sẽ gắn được nè. Đó, tăng đưa lên xuống nè, rất là nhẹ nhàng luôn ha anh chị ha, rất là nhẹ nhàng. Rồi tiếp tục theo đó thì những thông số cơ bản thì mình đã nói rồi. Máy còn rút lõi thì nó chỉ có như mình trao đổi sơ cho anh chị nghe xem ha. Đó thì rất là đơn giản luôn. Dòng này thì của DCA, thương hiệu thì của Trung Quốc, nhưng mà cái chất lượng của nó thì rất là tốt. Bên cạnh đó thì giá thành nó cũng rất là rẻ nha anh chị luôn ha. Nếu anh chị nào còn quan tâm đến trực tiếp về cái dòng sản phẩm mà vừa có chân đế mà vừa sử dụng được tay cầm được thì hãy liên hệ với mình ha. Đó, mã sản phẩm là AZZ03-160, giá thành đang rất là rẻ luôn. Rồi cảm ơn anh chị đã xem video, xin chào và hẹn gặp lại anh chị ở những video lần sau.